để chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Các bạn thân mến, Giải Mã Tình Yêu là một chương trình talk show kết hợp với truyền hình thực tế, mà ở nơi đó dù bạn đã có người yêu hay chưa thì các bạn cũng hãy nên xem chương trình này. Bởi vì chúng tôi nói rằng nếu như các bạn chưa xem chương trình này thì các bạn vẫn chưa sẵn sàng cho hôn nhân đâu. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ và lắng nghe rất nhiều những câu chuyện thú vị đến từ chính cô gái xinh đẹp của chúng ta. Xin chào các cô gái ạ. Và bên cạnh đó chúng ta sẽ tiếp tục lắng nghe những tâm tư, tình cảm cũng như là những phản biện đến từ hai chàng trai bên đây, Ngọc Trai và B-Max. Dạ này khỏe không em? Dạ, anh khỏe không? Anh cũng khỏe. Dạ, trời ơi. Và ở mỗi tập thì chúng ta vẫn sẽ có một vị khách mời luân phiên thay đổi, và đó chính là những anh chàng soái ca được rất nhiều những cô gái yêu mến. Và ngày hôm nay đó là một anh chàng diễn viên vô cùng duyên dáng và dễ thương. Chúng ta hãy cùng chào đón diễn viên Phát La. Em nó tên La mà bước ra mình không có chịu hưởng ứng gì hết trơn trời á. Dạ anh là như cái tên lúc nào nó cũng phải ra với một sự ồn ào đúng không? Phát La xin được chào quý vị khán giả. Ngày hôm nay thì Phát La được mời đến chương trình, và hôm nay hy vọng là Phát La sẽ giải mã được một số tình yêu cho chương trình. Giải mã tình yêu cho chương trình luôn hả? Dạ, wow, chưa có khách mời nào mà dám nói vậy hết trơn á. Em mới ra em dấp té là em thấy quế rồi đó. Thôi thì bây giờ mình về chỗ mình ngồi đi để coi ngày hôm nay mình giải mã được cái gì ha. Dạ, ok. Rồi mời Phát La. Miếng nước làm miếng bánh này. Xin mời. Này đúng không anh? Đúng rồi, ngồi xuống. Anh làm em áp lực quá, từ chương trình áp lực quá. Ngày hôm nay sẽ là một cái chủ đề mà Quang Bảo tin rằng sẽ tiếp tục gây tranh cãi rất là dữ dội giữa các bạn nữ cùng với các bạn nam. Vậy thì sao ạ? Bởi vì các bạn nữ ngày hôm nay những câu chuyện đều sẽ liên quan tới cái sự riêng tư, một cái điều có thể nói rằng là tối quan trọng đối với một người đàn ông. Chủ đề của chúng ta đó chính là những mối quan hệ riêng tư mà bạn muốn bạn trai mình tránh xa. Trước khi đến với chủ đề này, hỏi riêng các bạn trai, các bạn khi quen bạn gái, các bạn có luôn luôn là để cho bạn gái mình biết hết những mối quan hệ riêng tư từ trước tới bây giờ của mình hay không? Hay là mình vẫn phải giữ lại một số mối quan hệ nào đấy không cho biết? B-Max. Dạ thì bạn gái mình muốn biết thì mình sẽ cho họ biết. Bao nhiêu phần trăm? Thì họ muốn biết bao nhiêu phần trăm thì mình cho biết bao nhiêu phần trăm. Thiệt không? Thiệt. Thiệt. Thiệt mà mắt mở trên cháo vậy sao? Thiệt. Rồi, anh trai thì sao? Thì anh chắc chắn là anh phải công khai luôn. Nói liền, tại vì thà mình nói đi chứ đừng để người ta phát giác. Đừng có để phụ nữ phát giác cái gì hết trơn rồi á, lúc đó là cái chuyện nó nhỏ xíu à, thành ra nghiêm trọng, không nên. Cứ nói các bạn trai thì hầu hết là ai cũng muốn nói cho người yêu của mình biết rằng là những mối quan hệ đó hiện tại là như thế nào. Nhưng mà liệu rằng các cô gái của chúng ta có chấp nhận cho những mối quan hệ đó tiếp tục hay không thì lại là một vấn đề khác. Từ ngày chắc chắn là không. Ok, chắc chắn là không. Thì anh hỏi em phải trả lời chứ. Thôi bây giờ đến với câu chuyện đầu tiên ngày hôm nay nè. Bạn thân của mẹ bạn trai có con gái xinh lắm. Nghe kỹ nha, nghe kỹ nha. Cái này nó hơi rối nè. Ý là bạn thân của mẹ bạn trai mình, tức là cô bạn của mẹ bạn trai mình có một người con gái rất xinh. Rồi sao nữa? Hết rồi đó, chưa biết câu chuyện như thế nào. Đây chỉ là gợi ý thôi. Là câu chuyện này là của ai? Những chủ đề rất là Câu chuyện đó là của em. Vô, hôm nay anh đã mua đi cà phê sẵn luôn rồi. Mời em. Dạ thưa anh Bảo, thưa các anh cùng tất cả các chị. Em ơi, đừng có đúng quy trình như vậy. Em hãy nói liền đi. Câu chuyện này là như thế nào? Vô. Vào ngày đẹp trời, không nắng không mưa, em qua nhà bạn trai chơi. Cho 3 ly cà phê chương trình ơi. Nhanh lắm, anh phát tin em nhanh lắm. Xong rồi em qua nhà bạn trai em chơi thì trong lúc là bạn trai đang mở phim cho coi, cái rồi mẹ bạn trai em á là gọt trái cây xong rồi cái bưng ra cho hai đứa ăn. Xong mà lúc đó hồi nhỏ quen nhưng mà đâu có dám nói cho ba mẹ hai bên biết đâu, tại vì sợ ba mẹ la, ba mẹ không cho, nên là cứ nghĩ là chắc là nhỏ này bạn thân, hai đứa chơi thân, xong rồi đôi bạn cùng tiếng rồi về nhà chơi vậy thôi. Xong rồi cái mẹ bưng trái cây vô, cái mẹ nói là ê, mẹ nói vậy nè,
cái cô Hắc á là bạn thân của mẹ con cũng biết rồi đúng không? Thì á con gái của cổ là hè này á là về Việt Nam chơi, tại vì con gái đi du học. Xong rồi á mà mẹ thấy con bé nó xinh, mà nó học giỏi, mà nó dễ thương, mà nó lễ phép lắm, trời ơi, xinh xắn gì đâu luôn, mẹ thích lắm. Nói nghe nè, cỡ là 1-2 ngày nữa là bác dắt con gái qua chơi thì con nhớ chơi thân với bạn nha, con nhớ đối xử tốt với bạn lên nha. Là mẹ bạn trai em nói trước mặt em luôn? Nói chứ luôn. Mà khi con gái khác xinh hơn em luôn? Xinh hơn thì em không biết, tại chưa đâu có coi hình được đâu. Nhưng mà em nghĩ chắc không xinh bằng đâu. Xong rồi cái xong rồi hả, cái nói vậy đó. Em với bạn trai em kiểu bị xịt keo 3 giây, kiểu bị đơ luôn, không biết nói làm sao luôn. Cái xong rồi cái bạn trai em mới xua tan bầu không khí, là bạn trai nói thôi chị có gì mình nói sai mẹ, tụi con đang coi phim thì mẹ nói vậy kỳ quá. Cái xong rồi mẹ bạn trai em mới đi vô, thì lúc đó em mới nói là nói nghe nè, mốt bạn nó qua nhớ đối xử với bạn nó tốt nghe chưa, mẹ dặn rồi đó, phải hỏi thân thiết với bạn nó nghe chưa, biết chưa. Cái xong rồi bạn em cười, bạn em giỡn, bạn em nói là thôi không có gì đâu, thôi đừng có giận, tại vì một chút nữa để anh vô anh nói chuyện với mẹ là mẹ biết à, tại vì từ bữa giờ ai muộn tụi mình giấu chi, tụi mình không nói làm gì để cho mẹ không biết, cho nên mẹ mới vô ý như vậy thôi, chứ nếu mà mẹ mà biết em là bạn anh á là mẹ không có vô tình như vậy đâu. Thì lúc đó em cũng cười cũng giỡn thôi, em không có nói gì hết. Thì cái mối quan hệ đó là chốt nha anh ơi, chốt rồi. Cái mối quan hệ đó là trong cuộc đời em cảm thấy cái mối quan hệ đó là em cảm thấy lo lắng nhất. Em cảm thấy lo lắng nhất là cái mối quan hệ đó. Tại vì thứ nhất là được phụ huynh bạn trai ủng hộ nhiệt tình. Thứ hai là bạn đó xinh xắn và học giỏi. Thứ ba là em cảm thấy mối quan hệ đó nó nguy hiểm và nó có thể em cảm thấy lo sợ nhất là một cái mối quan hệ nó có quá nhiều cái điểm thuận lợi, dạ, có cái chất xúc tác. Ok, hiểu, ok, để Dạ. anh dịch cho nha. Ok, Dạ, rồi. dạ. Cuối cùng hai đó có gặp nhau không? Không, thì cuối cùng qua bình thường thôi. Nhưng mà bạn em nói với mẹ bạn như vậy rồi, nên là mẹ bạn hiểu rồi. Nhưng mà là người ta có đi chơi không? Tao có đi chơi gì đâu. Sao em biết không đi chơi? Ha, sao em biết? Ủa? Đúng mà ha, những lúc em ở nhà thì sao em biết được ta? Không, nhưng mà em nghĩ là nếu mà qua thì cũng có là mẹ của bạn gái kia, thì chắc là cũng ngồi xung quanh bàn xung quanh nói chuyện giao lưu bình thường thôi, chứ em nghĩ đâu có đi chơi riêng. Tốt nhất là em mày cứ ngây thơ như vậy đi, tốt Đúng. cho đời hơn em. Đúng. Cứ ngây thơ như vậy đi. Không, em nghĩ không đâu thì có thôi giờ có quen. Nói chung cái trường hợp này là tự nhiên bị phụ huynh của người yêu mình nhắc tới một người con gái khác trước mặt mình. Thì nếu như các bạn nữ rơi trường hợp này, các bạn nữ cảm thấy như thế nào? Đùng, em sẽ làm đùng lên. Đùng Ầm lên. Trước mặt của phụ huynh luôn hay là lúc mà phụ huynh quay đi bước đi rồi? Đương nhiên là mình phải lịch sự, mình lễ phép với lại phụ huynh đó chứ, thì sao mà giờ mình sẽ làm ầm với lại người bạn trai đó với mình. Và bạn trai em sau đó là sẽ bị đùng. Dạ, đúng. Có những cái chết không được báo trước ha. Có những cái chết đó rất vô tình. Rồi, cảm ơn Trâm. Câu chuyện của em là câu chuyện luôn luôn thú vị và không có gì để bàn hết. Cảm ơn em. Ủa anh bảo chưa không khai thác được cái chỗ nào luôn hả? Không. Em kể một câu chuyện mà tự động em kết luôn rồi còn ai khai thác được gì nữa em. Rồi, câu chuyện thứ hai ở ngày hôm nay. Thật khó có thể chấp nhận bạn gái mưa. Bạn gái mưa. Bạn gái mưa là làm sao? Câu chuyện này của ai? Bạn gái Anh mà nghe cái gì mưa gió là chắc là em rồi đó. Của em gái mưa. Cái này là về mối tình đầu của em. Mối tình đầu của em là học đại học. Và hai đứa học Cho xin miếng nhạc đi, khúc này đang hay nè. năm nhất quen nhau. Và khi mà em quen bạn thì bạn đã giới thiệu bạn bè bạn ấy cho em biết. Và trong số đó có một người bạn gái. Và bạn ấy nói là đây là bạn thân, học 3 năm cấp 3 chung với bạn ấy. Và thì em cũng chỉ nghĩ là hai người là bạn thân, bạn bè bình thường với nhau thôi. Nhưng mà sau này thì em phát hiện ra là hai người này không phải là bạn bè bình thường mà là đã từng là người yêu cũ của nhau. Tức là trong 3 năm cấp 3 đi học chung với nhau á, thì hai người này có tiến tới trên mức tình bạn với nhau. Nhưng mà sau đó rồi dừng lại. Và khi lên học đại học thì bạn trai của em mới quen em. Và khi mà quen em thì họ không hiểu tại sao mà lại đi giấu cái mối quan hệ đó. Cái cửa là trong thời gian quen em, có từ khóa vô tình em lại phát hiện ra là hai người đó có lén phén với nhau. Chết cha. Chết chưa? Và điều đó là em thật sự rất là sốc. Tại vì cái bạn đó vẫn hay tâm sự với em. Đôi khi mình buồn hay hai đứa gây nhau hay là như thế nào đó
thì mình cũng có tâm sự với bạn đó. Cuối cùng cái người phá đám tình cảm của mình lại chính là người đó. Cái người mà bao nhiêu lâu nay mình tâm sự thì lại là cái người mà ở sau lưng đâm mình. Và mình đọc được đó, khi mà thấy vậy thì chết đứng, cảm thấy rất là bất ngờ, rất là sốc. Xưng anh em rất là ngọt ngào, là trước mặt em thì xưng hô là mày tao hoặc là bạn bè thôi, tự nhiên trong tin nhắn lại xưng anh em là thấy lạ rồi. Bạn coi luôn thì em thấy được những bí mật động trời khác nữa. Em mới cầm cái điện thoại của bạn trai em nhắn lại cho bạn đó dùng link nè, nãy giờ Linh đọc được hết rồi. Rồi bạn đó chủ động nhắn cho cái nick của em luôn. Thì mới bắt đầu xin lỗi, mới nhắn bạn đó không muốn mình kể ra này nọ, chứ mình cũng không muốn giấu gì. Nói chung là ngồi giải thích với em một tràng luôn. Nhưng mà cái chuyện nó đã rồi còn giải thích gì nữa. Và em cảm thấy dù giải thích đi chăng nữa thì nó cũng chỉ là một cái gì đó ngụy biện thôi. Trời, câu chuyện của em nghe xong mà có cảm giác giống như là bộ phim vậy đó. Chắc là một bộ phim mà thật ra cái chuyện này nó cũng không phải gọi là quá hiếm trong xã hội chúng ta. Câu chuyện này nó cay đắng quá. Bây giờ em thấy hai người phụ nữ yêu là khổ hết hai người rồi. Chuyện của Linh á, là cái chuyện nó rất là rõ ràng, là có cái sự can thiệp của người thứ ba, đúng không? Nhưng mà nếu như bây giờ nó không phải là có mối quan hệ lén phén gì hết, mà đó chỉ là một người bạn thân khác giới của bạn trai mình thôi, thì mình có chấp nhận cái chuyện đó hay không? Không. Em không thích nhỏ đó, em nói anh không được chơi nữa nha. Còn em thích nhỏ đó thì em cho chơi. Cái vấn đề em thích không quan trọng, bạn trai em thích kìa mới chứ. Không phải, vấn đề là nhỏ nào mà đẹp hơn em lại không thích. Đẹp hơn là có thể mình bị mất người yêu của mình sao? Mất là mất lâu rồi em. Ai cũng có nỗi sợ hết chứ không phải tự tin hay không. Nhưng mà em nghĩ là không quan cái bạn nào đó để mà giống như là để mà xảy ra cái chuyện là giống như là bé Linh gì đó tưởng là người đó sẽ tốt, sẽ giúp mình với bạn trai mình thân hơn. Nhưng mà nhiều khi nó lại không phải như vậy. Thì em sẽ chặn từ đầu là em không thân với ai hết á. Nhã là bạn trai có rất nhiều bạn thân là con gái, nhưng mà Nhã không thân với một ai hết. Nhã chỉ biết thôi, không chơi và không quan tâm luôn. Mà còn cái chàng trai thì sao? Chọn người yêu. Trong một mối quan hệ á, cái vấn đề mà nó rõ ràng có nghĩa là mình sẽ show hết tất cả. Tại vì mình không có giấu bất kỳ một cái mối quan hệ nào với bạn gái mình hết, cho nên là tất cả những cái chuyện mà như em nói sẽ không xảy ra. Nhưng mà cái vấn đề bây giờ là lỡ như cái trường hợp là bạn gái em rất là vô lý. Bởi vì em đã từng rơi vào trường hợp này rồi và em có một cách xử lý của em đã thành công rồi. Là gì? Có nghĩa là em thay đổi người bạn gái của em, thay đổi cái suy nghĩ của người bạn. Em không có gì để giấu hết, cho nên bạn gái em không có gì phải lo hết. Đó, toàn bộ cái trái tim của em là dành cho bạn gái em. Em cho xem toàn bộ tin nhắn của em với lại bạn thân của em đó. Rồi em gọi điện luôn. Em gọi điện cho bạn thân của em mà ngay lúc mà bạn gái ngồi đó em mở la lớn luôn, thì em nói chuyện giống như là bên kia không biết trước. Thì mình cứ nói vậy đó. Nếu như mà có vấn đề gì là bên kia sẽ nói chuyện một cách rất là kỳ lạ đó. Thì vấn đề đó, cho nên bạn gái em từ ngày thì thuyết phục được, cho nên là bắt đầu thay đổi cái suy nghĩ và chấp nhận cái chuyện đó là bình thường. Coi như là có sao nói như vậy, Đúng rồi. thẳng thắn thoải mái đưa hết. Đúng rồi. Ok, cũng là một cách để giải quyết. Còn anh trai thì sao? Anh chọn bạn anh, tại vì căn bản là gọi là bạn gái rồi. Thì phải hiểu đúng không? Là mình đã quen lâu rồi á, thì là đã phải xác định là đã biết hết tất cả những cái mối quan hệ mà trước đây của bản thân mình rồi. Là và phải hiểu lý do tại sao mà mình giữ cái mối quan hệ đó. Hiểu không? Cho nên á, là nếu mà là chỉ ở mức độ là bạn gái thôi đó mà là đã cấm như vậy rồi, theo anh thấy cái đó là một kiểu ghen vô lý và nó hơi bị hoạn thư. Nhiều Nó lắm không anh ơi, nên. nhiều lắm. Nó không nên, tại vì là đặt vào người bạn thân khác giới đi, không phải là cái gì mà là nó hơi bị tiêu cực như là mọi người nghĩ. Chính cái người đó là cái người giúp mình. Thậm chí là mình rơi vào những cái hoàn cảnh ngặt nghèo nhất, mình giơ tay ra không ai giúp mình hết, mà người đó lại giang tay ra để giúp mình nè. Mày có giờ mày cần đúng không, mày lấy đi. Có gì mày có mày đưa tao. Vậy thì nếu như mà trai nói ra cái câu chuyện này cho người bạn gái của trai lúc đó, mà người bạn gái trai nói nè, em không biết, giờ anh chọn đi. Trai nghĩ là trai không nên tiếp tục phải là người bạn gái nữa, tại vì là đây là một người phụ nữ cố chấp và quá con nít. Có cố gắng đi chăng nữa là bạn chỉ đang nuôi một em bé thôi, chứ bạn đâu phải là làm giàu cho cái tình cảm của mình đâu. Thì thôi mình chấm dứt. Tại vì là mình còn tuổi để mình yêu, mình cứ việc yêu thoải mái ha. Tới lúc mà các bạn đã tới khoảng chừng như là 27, 28 tuổi rồi đó, thì các bạn sẽ nhìn nhận tình yêu một cái khía cạnh rất là khác. Là đối phương á, là có thực sự là giúp ích cho bản thân mình được hay không, là có làm cho mình hiểu ra được như thế nào là một người đàn ông, như thế nào là một người chồng của gia đình hay không, thì mình mới nên tiếp tục. Em rất là đồng ý với anh trai ở cái khía cạnh là đã là người yêu á, thì đừng có
độc đoán quá. Tức là khi mà đã yêu nhau á là có thời gian tìm hiểu. Chi nghĩ rằng để yêu được nhau cái tính phải giống giống nhau ở một cái khoảng nào đó, chứ không thể nào mà khác nhau hẳn mà yêu nhau được. Thì chính vì vậy mình nhiều khi cái người bạn của cái người yêu mình nhiều khi tính cũng sẽ giống mình, chứ không đến nỗi là trời ơi, tôi không thích hẳn cái cô kia. Phải có cái điều gì đó thì người yêu mình mới thân với cô kia. Nên Chi chưa bao giờ gặp trường hợp là Chi ghét một cái người bạn thân nào của bạn trai Chi hết. Tại vì nó link với nhau hết à, Chi thấy vậy đó. Nên là sẽ không bao giờ Chi bắt bạn trai Chi chọn. Còn nếu ngược lại, thí dụ mà bạn trai mình bắt nữ là mình chọn giữa bạn trai mình và người bạn thân là con trai, đúng không? Thì Chi sẽ cảm thấy chút vô lý. Tại vì ủa, có gì đâu mà tự nhiên lại cấm. Đàn ông làm chuyện đó lại càng nhỏ nhen, đúng không? Nên là sẽ không bao giờ Chi chấp nhận được chuyện đó. Và Chi sẽ đánh giá thấp cái người bạn đó luôn. Thật ra thì Bảo thấy rằng là cái khía cạnh mà khi mà đã gọi là cấm tới mức mà là không cần nghe lý do nữa rồi thì mình khỏi bàn cãi ở đây nữa để làm gì cho nó mệt. Bạn thư đó em. Đúng rồi. Thiệt. Coi như là mình khỏi suy nghĩ, tại vì đằng nào mà giải thích cũng không hiểu, cho nên thôi khỏi giải thích nữa để làm gì mất thời gian thêm và ảnh hưởng thêm mối quan hệ. Người yêu cũ của bạn trai là nỗi ám ảnh dài dằng dặc. Của ai vậy? Lại là một vấn đề liên quan tới người yêu cũ. Bóng ma người yêu cũ. Mời chị Phương. Đúng là nói về câu chuyện người yêu cũ thì chắc là nó sẽ là rất là dài luôn á. Thì nó trở thành nỗi ám ảnh của Phương luôn rồi. Tại vì thật ra là Phương có một cái thói quen, cũng là một cái yếu điểm của Phương, đó là khi mà Phương thương một người nào đó là Phương rất là thương và Phương hoàn toàn tin người đó. Tức là Phương sẽ hoàn toàn là không có để mình bận tâm chuyện gì hết. Nhưng mà tại vì nó cứ nối tiếp, tức là cả thảy 4 người yêu của Phương đều bị dính dáng người yêu cũ hết, cho nên là mỗi lần mà nghe tên người yêu cũ là Phương bị ám ảnh. Người yêu đầu tiên của Phương thì khi mà Phương quen thì Phương không biết gì hết, nhưng mà sau vài ngày Phương nhận được một tấm thiệp Giáng sinh của người yêu cũ viết cho anh ấy là em tiếc quá, mình là một cặp đẹp nhất trường. Cái cảm giác như vậy á là tự nhiên cái mình sao nó cứ làm cho mình bị khó chịu. Thì Phương nhận được cái lời giải thích thì ok, qua đến người yêu tiếp theo thì cũng vô tình luôn, thì bạn này suốt ngày cứ nhắc về người yêu cũ thôi. Và thậm chí là cũng có thường Phương nói là đi chơi với Phương và nói rằng là thương Phương mà yêu người yêu cũ hơn, yêu người yêu cũ hơn, yêu người yêu cũ hơn. Tức là cứ mỗi lần mà nhắc đến người yêu cũ là thật sự là lòng mình là không có muốn nghi ngờ, nhưng mà tự nhiên cứ nói đến là cảm giác là mình bị cảm giác mình bị cứ hoài nghi á. Thì đến gần đây nhất có một chuyện mà Phương nhớ mà Phương phải nói là Phương rất là sợ cái chuyện người yêu cũ luôn á. Là bạn này thì trước khi quen Phương là cũng kể cho Phương nghe rồi nói là người yêu cũ chia tay làm sao rồi chuẩn bị đi lấy chồng này nọ. Thì đợt đó có một lần là ra mắt một cái show rất là quan trọng của bạn. Thì bạn có nói với Phương là người yêu cũ muốn đi xem, là tại vì sắp đi nước ngoài rồi, muốn đi xem cái show đó, mà bây giờ ý em sao, nếu như em không muốn á thì anh sẽ không đưa cái tấm vé cho bạn đó. Cái Phương nói ok, nếu mà như vậy thì thôi anh cứ đưa đi. Cái vé này em không lấy, em sẽ đi với một người khác, tức là em cũng sẽ có vé từ một ban tổ chức khác, không cần phải đi chung với anh. Rồi khi mà Phương tới thì Phương cũng bình thường thôi, thì Phương nghĩ bình thường, nhưng mà Phương quan sát thái độ của những người trong nhà thì thấy nó hơi lạ lạ. Rồi sau đó vô tình phát hiện ra tiếp là một loạt những cái tin nhắn là không hề chia tay. Rồi sau đó nữa lại tiếp tục một loạt những hành động là qua nhà bạn này tặng quà, tặng hoa, và thậm chí là những cái giai đoạn sau này để Tết thì vẫn còn mua đầu máy karaoke tặng, rồi tất cả mọi thứ cái kiểu như vậy á. Mà nó cứ lòng vòng mà làm cho mình cảm thấy là mỗi lần mà bây giờ chỉ là nghe cái tên của người yêu cũ thôi á là Phương bị ám ảnh á. Phương không dám động đến cái tên đó luôn á. Nên là Phương rất là sợ những cái mối quan hệ với người yêu cũ, mà nhất là cái kiểu mà chia tay rồi mà còn tình nghĩa, rất là khó chịu. Mấy bạn trai thường hay nói là tình nghĩa em sao vậy, trời ơi thì bây giờ bạn bè bình thường thôi, kiểu vậy, tình nghĩa hỏi thăm nhau thôi. Xong rồi thậm chí là dắt đi giới thiệu show diễn chung chẳng hạn, cái nói thì tại vì giới thiệu show đây với show đúng không, còn giới thiệu này nọ để cùng đi hát chung đúng không, còn em á là đi mua đồ ăn cho người yêu cũ luôn, vậy mới sốc, để cho người yêu mới chờ đi mua đồ ăn cho người yêu cũ xong mới chạy về chở người yêu mới đi ăn. Trời ơi sốc không chị? Sao cuộc đời của mọi người lại có thể thú vị đến như vậy? Rất là thú vị. Không, nhưng mà nó kinh khủng vậy nè. Tức là sau những cái chuyện Phương biết trong cái giai đoạn quen nhau, đến khi Phương chia tay rồi thì tại vì Phương có chơi với lại một người em họ trong nhà, thì kể cho Phương nghe đến mức độ là Phương vừa bước chân ra khỏi nhà là bạn người yêu cũ tới.
Tức là nó sát giờ nhau mà Phương không biết tại sao mà có thể đuổi Phương đi một cách hay đến như vậy. Nhưng cái vấn đề là tại sao nhà của bạn trai của chị biết như vậy mà vẫn chấp nhận được hả? Em dạ. không hiểu luôn á. Đó. Không nói năng gì, vẫn không thèm góp ý cho con của mình á, để họ đối xử với lại con gái của người khác như vậy. Không, nhưng mà vấn đề là nhà bạn này gặp chị cũng vui vẻ, gặp bạn kia cũng Thì vui vẻ, cũng niềm cái nở. chuyện của em cũng y chang vậy luôn á, cũng vui vẻ, cũng niềm nở nọ, đằng sau vẫn biết là con trai mình đang vẫn còn dây dưa với người yêu cũ luôn á, mà vẫn vui vẻ bình thường. Em không hiểu tại sao luôn. Tôi phải đi qua bên đây là tôi thấy bên kia nó dễ cháy quá. Mà dễ cháy làm sao mà tôi thấy tôi bị ớn lạnh, tôi mới ấm áp xíu nào. Chị gọi điện nói chuyện với người yêu cũ luôn á. Bây giờ mọi người chỉ dành cho em 1 phút thôi để em nói về cái vấn Cho đề là hẳn bạn 10 trai phút luôn. Vô luôn. bạn 10 trai phút luôn. bạn trai giải thích như thế này thì có hợp lý hay không? Nếu như theo mấy anh nha, tại vì bây giờ hả quen em thì hả cái chuyện là yêu thương em, cái tình cảm dành cho em nó quá nhiều, nó nhiều hơn bạn gái cũ, và cảm thấy bạn gái cũ là bị tội nghiệp. Mới nghĩ là đi mua đồ ăn cho bạn gái cũ, thì mấy anh có đồng ý với cái chuyện đó không? Vì đi cái gì á. Đây chị hẹn Dài với quá. bạn, trời nó đổ mưa thì em chờ ở đó 1 tiếng đồng hồ, và cứ em hỏi là đang ở đâu rồi thì cứ nói là đang lo công việc chưa xong, mà thật ra là đang đi mua đồ ăn cho người yêu cũ. Sao Đêm chị đến biết? tận nhà luôn. Ly kỳ lắm em. Trở về đi ăn lúc là 8 giờ tối rồi, đói bụng quá. Trở về ra quán ăn, mới vừa kêu đồ ăn ra, đang ăn được, đang ăn ngon lành, không có suy nghĩ, không biết một cái gì trơn. Điện thoại gọi tới, tại không hề có một cái tên hay gì hết, nhưng khi vừa thấy số điện thoại cúp máy liền. Thì trong đầu của chị sẽ nghĩ rằng ủa chắc chắn là phải thuộc cái số điện thoại này, thì khi mà nhìn thấy số điện thoại này mới hoảng sợ như vậy và tắt, không dám nghe. Còn nếu là một người bình thường gọi thì nghe có gì đâu, đúng không? Không. Và mình được cái là mình rất là nhanh cầm cái điện thoại lên lấy cái số điện thoại bạn đó. Giờ anh một là cho anh tự thú là anh phải nói cái số điện thoại này của ai, còn không là em gọi điện là đừng có trách. Vẫn chối, vẫn không nói là không có cái gì trơn á, chắc là ai gọi tới. Em lấy số điện thoại của em gọi cho bạn đó, bạn đó nói là mình là bạn gái cũ. Anh nói tại cái Trâm thì mới hỏi là ủa mua nước qua cho mình á, cho nên là mình gọi điện cảm ơn thôi. Này anh nói ra thì anh nghĩ là Trâm với lại chị Mai Phương là sẽ không có buồn. Nhưng mà thật sự là cái người yêu cũ mà mọi người đều hay kể á, thật sự là một thằng khốn á. Là người ta chỉ đang cố tình là tìm một cái lý do gì đó để mà bào chữa một cái việc rất là sai trái thôi. Đúng. Đúng không? Là Em họ nói đang đúng lẹ cố Trâm. tình cho hai người là một cái sự lựa chọn thôi. Mà khổ một cái, cả hai người đều là cái tuýp người kiểu như là khi mà yêu là yêu chết sống. Là mình cứ tin như vậy đó, mình sẽ tin tới một lúc nào đó là anh chàng này sẽ thay đổi thôi. Nhưng mà không, càng tin, càng để im thì càng được nước lấn tới. Thì trai đang nghĩ là cái mối quan hệ này là chắc chắn là sẽ không bao giờ bền đâu. Tại vì nó sẽ bền nếu như các bạn còn lì. Lì là sao? Là yêu một cách cố chấp á. Em thấy cái trường hợp mà hai cái người đó là thôi bỏ đi luôn rồi, vứt đi luôn rồi, không xài được rồi. Nghe xong mình còn Ý là nếu như mà là con mà chị Thì cái giờ nghĩ tới cái ông nội đó em tức quá. Em tức giùm cho. Mình tức câu chuyện khác đi. Mình tức câu tại chuyện sao khác. lại đối xử một người khác như vậy? Tại sao lại tham lam đến như vậy? Nếu mà Rồi. tiếc cái cũ thì thôi đừng có tìm tới cái mới. Tìm tới cái mới rồi vẫn tiếc cái cũ. Trời ơi thiệt. Thật sự là khi mà những người đàn ông như vậy á, chị phải tội nghiệp lại cho họ nữa. Bởi vì khi mà họ còn cái tính đó, họ sẽ còn khổ nữa. Khi mà họ gặp người phụ nữ mới, họ lại tham lam cái khác nữa. Họ không bao giờ thấy đủ. Thật ra cái vấn đề nó rất là rắc rối, nhưng mà ở chỗ một khía cạnh như nè, cái người mà Phương cảm thấy khó chịu nhất trong câu chuyện này á, mà Phương nghĩ rằng là có thể giải quyết được vấn đề là người yêu cũ. Đúng. Tại vì thật ra nếu như mà Phương là người yêu cũ, Phương sẽ không bao giờ hành động như vậy. Bởi vì mình rất là rõ rệt về cái chuyện là bạn trai mình có người mới hay chưa nữa. Nên là cái việc mà thật ra là cái chuyện trách đàn ông á, thì nó cũng chỉ ở tương đối thôi. Là bởi vì cái đó cũng là một phần là cái bản tính nữa. Và cái chuyện mà mình cũng khó ở chỗ là họ sẽ lương lẹo nhiều cái lắm. Nhưng mà cái vấn đề là Phương chỉ cảm thấy là có những cuộc nói chuyện thẳng thắn với ba người luôn. Nhưng mà vấn đề vẫn là ở người yêu cũ nữa. Là họ là cái tác nhân chính chứ không phải là người đàn ông. Tại vì họ không đồng ý, người đàn ông cũng đâu có làm gì đâu. Rồi, mình chuyển qua câu chuyện tiếp theo. Chị em, chị cướp luôn bồ em. Cô đồng nghiệp thích sưu tập bạn trai của người khác. Wow. Chà. Wow. Đây là câu chuyện của ai vậy? Thấy căng thẳng là biết qua Drama queen ở đây. Kể về cái câu chuyện là cái mối tình đầu của Misa thì lúc đó là có một người chị bạn thân, và cuối cùng là sau khi mà hai đứa cãi nhau trong cái thời gian mà chia tay nhau á,
chia tay theo kiểu cãi nhau thôi chứ không phải chia tay luôn. Thì là cái cô chị đó cô nhảy vô cổ hốt luôn cái người yêu đó của Misa. Thì nhiều năm về sau Misa vẫn rất là nhớ mãi cái chuyện đó. Cho đến sau này Misa có một người bạn trai, mặc dù là đã chia tay rồi, không có hẳn chia tay cũng nhập nhằng, nhưng mà cái lúc mà bắt đầu mới quen bạn đó thì Misa đã nói rằng là trong cái công việc này là có một cái người như vậy đó, một cái cô gái như vậy, và anh phải tránh xa ra, không bao giờ được mà đứng đó mà nói chuyện hay là tiếp xúc. Thậm chí là chỉ cần thấy hai người chụp chung một tấm hình trong một cái khung hình có rất nhiều người là em coi như là em đã dãy dành đạch lên luôn rồi đó, là em đủ kiểu hết rồi. Thế mà sau khi cái lúc mà em với cái người đó không còn quen với nhau nữa thì em mới nghe người khác nói rằng là nghe rất nhiều người đồn là anh đó với cái cô đó có qua lại với nhau. Là lúc đó là thực sự coi như là em tức kinh khủng, là tức bởi vì em đã nói ngay từ đầu rằng là em không thích. Không phải em không phải là người cấm bạn trai em quen vô cớ người khác, nhưng em đã kể ngay từ đầu là em không thích mối quan hệ này vì nó là như vậy. Và cái cô này, cổ là một cái người thích đi hết với người này người kia, chỉ để cho vui vậy thôi chứ không phải là cô yêu thương gì hết. Em đã nói rồi. Và đến cái lúc mà chia tay mà không còn quen người đó nữa mà em lại nghe câu chuyện, nghe những người thân xung quanh kể là hai người này có đi chung với nhau đó, các thứ. Khoan, bây giờ là em đang muốn kể câu chuyện của người yêu đầu hay là câu chuyện người yêu kế gần sau đây? Người yêu kế đó, tức là cái cô đó liên quan tới cái người yêu đầu tiên là là có liên quan tới hai người. Cái người đó là cái người chị em với em nhưng mà vớt bộ em rồi. Những năm về sau này em có người yêu mới, là lại tiếp tục rằng là vớt người yêu mới của em luôn. Không phải vớt hay không em không biết, mà em nghe có qua lại, nghe mọi người đồn là hai người có qua lại với nhau. Mặc dù em đã nói với anh này ngay từ đầu, ngay lúc mà em với anh này mới quen nhau, là em đã không ưa cái người này và anh làm gì thì làm, đừng bao giờ dính tới cái cô gái này hết. Vậy mà cuối cùng vẫn dính. Dính 2 lần luôn. Là có mối quan hệ đồng nghiệp với nhau. Đấy, thì bây giờ mình phải gom chung lại rằng là em không thích là bạn trai của em có mối quan hệ thân mật quá với lại những bạn gái đồng nghiệp khác. Cũng không phải là những người bạn gái khác, đồng nghiệp khác, đây là đúng cái người cái người đó thôi. Em đã nói là em cạch mặt người đó ra rồi thì hãy cạch mặt người đó ra, đừng bao giờ dính dáng vào hết. Và em đã nói cho cái người bạn trai của em biết là đây là giống như là mẹ thiên hạ đó, đừng có đụng vào nữa. Nhưng mà cuối cùng vẫn có thông tin, vẫn có tin đồn là hai người qua lại với nhau. Em nghĩ là có khi nào tại vì do cái người con trai đó có cái tính tò mò á, tại thấy chị Misa nói là không được bên cạnh người đó, mình bị tò mò là ủa tại sao người đó như thế nào mà bạn gái của mình hồi đó chị cũng nghĩ là tò mò, kiểu tò mò muốn thử, muốn cho biết kiểu em nghĩ đó. là cũng sẽ có một cái tính tò mò chút xíu. Em ơi, tò mò khỉ gì, đàn ông mà tò mò là nó mò thiệt đó. Không có nào tính tò mò gì đâu. Không, nhưng mà mình phải nói vấn đề chung ở đây, hiểu không? Là một người đồng nghiệp không thích thì bây giờ đặt vào ngọc trai đi. Nếu mà ngọc trai là cái người đàn ông đó, mà cái người bạn kia là cái người mà Misa vừa kể á, người nữ kia á, là bạn đồng nghiệp với lại anh, thì anh sẽ giải quyết như thế nào? Anh nghe theo Misa. Tại vì là phải có lý do bạn gái mình mới nói như vậy chứ. Chứ tự nhiên cái rảnh rỗi đâu. Ủa tò mò là tò mò sao, là em đang cố tình á. Mà là người đó là trong lúc mà em còn quen ở đó luôn hay sao? Tức là quen cái anh trai, cái người thứ hai là em đã quen ngay từ lúc đầu, là em đã nói ngay từ lúc đầu. Biết rồi, nhưng mà tới lúc mà cái chuyện đó xảy ra tụi em còn quen hay không? Lúc đó cũng chỉ là nhập nhằng thôi chứ không phải là hẳn là chia tay rồi mỗi người một nơi kiểu như vậy. Thì khi đó xong mà anh biết rằng là cái cảm giác là khi mà mình đã nói cho người đó biết rằng là đây là cái người mình không muốn dính dáng, mà cái cuối cùng là cái người đó dù đã chia tay rồi mà vẫn dính vô, nó vẫn giống như một cái cảm giác mà mình bị phản bội vậy đó. Nó vẫn là cái cảm giác rất là bực mình như vậy. Anh hiểu câu chuyện của em như thế nào thì là anh chỉ trả lời cái thắc mắc ha, theo những gì anh hiểu thôi. Thì chỉ căn bản một điều thôi là cái người đàn ông đó họ đang không có tôn trọng ý kiến của em. Đúng em không? hiểu không? Đúng mà em có cảm giác như vậy. Tại vì là phải có vấn đề bạn gái mình mới nói như vậy chứ. Chứ đâu phải tự nhiên khơi nó ê anh ơi con nhỏ này không tốt, anh đừng chơi. Cái vụ đó là bạn thân của anh đi, anh biết đi làm sai nha. Còn đó là một người phụ nữ anh không hề biết. Ủa vậy hả em? Vậy thì anh nghe em. Anh được quyền nghe tại vì là anh đâu biết gì về người ta đâu. Thì nói chung á là không phải là mình tránh đi các mối quan hệ, nhưng mà nếu như mà là đã có lời đồn như vậy rồi thì là chắc chắn phải có nguyên do. Thì thôi thì ủa nghe lời bạn gái mình có chết không lúc đó? Không hề chết, mà là còn đỡ rắc rối cho sau này, đúng không? Coi như là cái chuyện đó chuyện hiển nhiên trong một mối quan hệ mà nếu đang còn trong mối quan hệ mà chuyện đó xảy ra là hoàn toàn sai. Thì đúng không rồi. còn gì phải bàn cãi hết. Rồi. Câu chuyện tiếp theo, đến trước em thì ổn, còn khi đã quen em thì tốt nhất là về chừng. Là bạn thân đó đúng không? Là bạn đến Đúng trước rồi, em thì ổn. ok rồi, bạn. Câu chuyện này là của ai? Tôi nói vậy như là chuyện của tôi à. Ok, vô. Đây, bây giờ Nhã Sam đối với Nhã tất cả những mối quan hệ mà trước khi mình tới
là bạn thân, ok, hồi nãy Nha đã đến cái chuyện đó rồi, Nha đã đồng ý với chàng trai rồi. Nhưng mà cái mối quan hệ mà khi mà Nhã tới rồi, bạn đó mới bắt đầu có và là bạn là người khác giới thì bắt buộc phải dè chừng đối với Nhã. Hạn chế. Đúng rồi. Và Nhã có một câu chuyện mà Nhã muốn kể ra, đó là một cái trường hợp thôi. Thì khi mà hai người, bạn trai bạn gái đã quen nhau và có một cái cô bạn, thì cả cái cặp đôi này đều biết cái cô bạn đó là ai và đều biết người bạn trai của cô bạn đó là ai luôn. Và hai người này đều biết là cái mối quan hệ giữa cái cô gái và cái người bạn trai kia là đang có vấn đề. Thế nhưng mà cái cô bạn gái kia thì rất là hay rủ bạn trai của mình chơi riêng nè, đi cà phê riêng nè, rồi đi uống bia riêng nữa. Và khi mà hỏi á, thì bạn trai kia nói là tại vì cổ đang có chuyện buồn với người yêu, cổ đang tội nghiệp lắm, cổ đáng thương lắm và cổ cần có người nương tựa để nói chuyện. Thì Nhã muốn biết là đối với các bạn nam á, tại sao các bạn lại đồng ý đi với một cô gái như vậy? Chỉ có bạn trai chị đồng ý thôi. Nhưng tự nhiên em hỏi anh, trong khi đó là cái chuyện này chắc chắn anh không đồng ý. Vậy hả? Các bạn không có cảm thấy là đáng thương cho cô gái kia tại vì cổ nói là cổ đang buồn lắm và người bạn kệ hả? Không, tại vì là không liên quan em hiểu không? Tại vì thường như này chị Nhã, nếu như mà bạn trai của chị có một cái lòng trắc ẩn sẽ rất là thấy tội nghiệp cho cô gái kia, và nếu như em là người bạn trai đó em sẽ khôn ngoan hơn là em rủ cả chị đi luôn. Cô kia em rủ cả bạn gái đi chung. Cô kia không có thích chị. Không thích vậy là cô kia có vấn đề. Cô kia không thích chị thì nếu mà bạn trai mà thật lòng là yêu mình thì phải suy nghĩ là cô kia có vấn đề. Đúng rồi, cô kia có vấn đề. Tại cô kia nói là có vẻ như bạn gái mày không thích tao, cho nên là thôi mày đi với tao thôi. Tao muốn nói chuyện với một mình mày thôi, tại chuyện người yêu của tao. Các bạn nam có cảm thấy cái này nó có vấn đề hay không? Có vấn đề. Nó cứng một cục luôn đó. Cuối cùng là đã đi gặp riêng như vậy chưa? Có đi luôn. Có đi, nhưng mà do hôm đó có việc bận, thế là bạn đó không thể qua chỗ cô kia và cô kia giận dỗi đi về. Rồi giận lên cô kia luôn. Giận dỗi luôn. Có giận dỗi là đã thấy kỳ rồi chị, bình thường. Có ai ở đây không quan tâm vào bất kỳ mối quan hệ của bạn trai không? Vậy là vô tâm. Ý là bạn trai mình không phải là vô tâm, nhưng mà tin tưởng tuyệt đối và bạn trai muốn sao cũng được. Em nè, trời ơi, em không hề quan tâm như các mối quan hệ này nọ luôn, bởi vậy mới bị cấm 80 cái sừng này anh. Cũng bởi vì không quan tâm đó, không quan tâm mới xong rồi bắt đầu bị cấm sừng đó anh nè. Rồi ok rồi. Không có cô gái nào không có quan tâm cái mối quan hệ của cái bạn trai mình hết trơn á. Chi, thói quen của Chi trong mọi chuyện đó là Chi sẽ tìm cái mấu chốt vấn đề để mình giải quyết. Nó sẽ tiết kiệm cái sức lực và thời gian của mình nhất. Thì mấu chốt vấn đề của các bạn nữ khi mà muốn kiểm soát cái mối quan hệ nữ giới của bạn nam của mình á, nó cũng chỉ là mình sợ bạn nam sẽ cắm sừng hay là lén phén gì đó sau lưng, đúng không? Hoặc là mình sợ mất bạn trai của mình. Thì với Chi đó là một cái suy nghĩ, đã có cái suy nghĩ sợ mất người kia thì đã là một cái suy nghĩ khiến cho bản thân mình mệt mỏi rồi. Thì mình không nên có cái suy nghĩ đó. Bằng cách nào? Đó là mình hãy, với Chi nha, kinh nghiệm, mình không thể nào theo bạn trai mình hoài, hoặc bạn trai mình cũng chẳng thể nào theo mình hoài. Bắt buộc mình phải có những cái mối quan hệ. Mà bây giờ bắt Chi chỉ chơi với phụ nữ không thì quá vô lý. Nên Chi đâu thể nào Chi bắt bạn trai Chi chỉ chơi với đàn ông không. Thì vấn đề bây giờ đó là xã hội rồi. Xã hội thì có hai giới, bây giờ chẳng thể nào mình có thể kiểm soát 24/24. Nên vấn đề là mình không đánh trận nhỏ, mình chỉ đánh trận lớn thôi. Đánh trận lớn bằng cách gì? Đó là mình giao kèo rất là thẳng thắn với bạn trai của mình. Đó là vì khi mà mình ở gần bạn trai của mình, bạn ấy quen ai mình biết hết à, đi với ai mình biết hết. Và mình sẽ không bao giờ cấm. Tại vì theo Chi, con người ta có quyền tự do, mình chẳng bao giờ cấm họ được đâu. Mình nhiều khi mình càng cấm họ càng làm, tại vì họ có cái kích thích đó. Nên là thôi thì mình cứ đầu tiên mình phải tin. Yêu là phải tin. Sau tin đó là thỏa thuận. Những cái thỏa thuận rất là sòng phẳng và rõ ràng ngay từ đầu. Mình cố gắng để mình không chạm vào những cái điều khiến cho đối phương bị buồn phiền. Vấn đề vẫn ở đàn ông thôi. Tại vì thật ra là cái chuyện mà bạn gái mình tin mình hay không là do cái quá trình quen và cái cách của người bạn trai đó đối với bạn gái mình như thế nào. Nói tóm lại ngày hôm nay là các bạn trai nào mà đã có bạn gái rồi thì mình cũng phải nên biết giữ chừng mực với lại những mối quan hệ khác giới khác. Dù là mối quan hệ đó là đến trước bạn gái mình hay là đến sau bạn gái mình, thì mình hãy nghĩ coi là cái gì nó quan trọng hơn và cái gì là nó hợp lý. Cái hợp lý này nó rộng lắm, nó khó có thể nào gọi là đúng sai một cách hoàn toàn lắm. Thì chúng ta hãy cứ cân đối và dựa vào cái tình cảnh của chúng ta đang có của hiện tại, và dựa vào cái tính cách của người bạn gái của mình có của hiện tại. Nếu như chấp nhận được thì cứ chấp nhận, không sao cả.
Còn nếu không chấp nhận được thì ngồi bàn luận lại với nhau. Còn nếu không thì coi như là chúng ta không hợp nhau. Vậy thôi là dễ hiểu nhất. Một lần nữa xin được cảm ơn La đã dành thời gian đến đây để tham gia cùng với chương trình. Cảm ơn VMAX, cảm ơn anh Ngọc Trai cũng như tất cả cô gái ở đây rất là nhiều ạ. Các bạn thân mến, và chúng ta sẽ còn rất nhiều những cái câu chuyện chủ đề liên quan tới tình yêu, và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào lúc 22h30 Chủ nhật tuần sau cũng trên kênh HTV7. Các bạn có thể xem lại chương trình của chúng tôi thông qua kênh YouTube là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV. Chúc các bạn có buổi tối vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.